Ngày xưa, có một người tên là Trương Chi. Trương Chi kiếm ăn bằng cách lấy người qua sông. Trương Chi có mặt xấu xí, nhưng chàng rất tốt bụng và tử tế. Trương Chi cũng biết thổi sáo. Trong lâu đài sống quan thừa tướng và con gái của quan Mỹ Nương. Mỹ Nương rất đẹp và năm nay mới 18 tuổi. Quan thừa tướng muốn tìm một người chồng xứng đáng cho Mỹ Nương trước khi quan qua đời. Vì vậy, quan thừa tướng đã nói với tôi tớ mình để lên kế hoạch một bữa tiệc và mời tất cả những người cầu hôn thích hợp. Khi ngày của bữa tiệc, Mỹ Nương đã được chuẩn bị sẵn sàng trong phòng của nàng. Nàng đang nhìn vào gương, hài lòng với vẻ đẹp của mình. Bỗng nhiên, Mỹ Nương nghe điệu nhạc đẹp. Mỹ Nương có mê hoặc về điệu nhạc, rơi vào tình yêu với bất cứ nhạc và nhạc sĩ. Trương Chi, người thổi sáo, tiếp tục với công việc của mình mà không biết rằng Mỹ Nương đã nghe chàng chơi nhạc. Mỹ Nương cuối cùng rời khỏi đó để đi đến bữa tiệc, nhưng nàng không được quên điệu nhạc. Tháng trôi qua, Mỹ Nương lắng nghe điệu nhạc của nhạc sĩ mỗi ngày và có tâm tư về điệu nhạc và nhạc sĩ. Một ngày, điệu nhạc im bặt và Mỹ Nương bị bệnh nặng. Quan thừa tướng gọi cho các bác sĩ nổi tiếng, nhưng không ai biết những gì đã xảy ra với Mỹ Nương. Bỗng nhiên, điệu nhạc trở lại và Mỹ Nương đỡ bệnh. Quan thấy Mỹ Nương đỡ vì nghe điệu nhạc và cho đòi nhạc sĩ. Trương Chi được triệu tập đến lâu đài, nhưng chàng không biết tại sao quan gọi mình. Khi Trương Chi gặp quan, ngồi cho chàng một túi vàng. Mỹ Nương đi xuống và thấy Trương Chi. Trương Chi thấy Mỹ Nương luôn. Khi nhìn thấy mặt xấu xí của Trương Chi, Mỹ Nương tỉnh lại một cơn mê và không có tâm tư nữa. Nhưng đối với Trương Chi, chàng đã tâm tư với Mỹ Nương và vẻ đẹp của nàng. Tháng trôi qua và không một ngày nào trôi qua mà Trương Chi không nghĩ về Mỹ Nương. Cuối cùng Trương Chi bị bệnh nặng và qua đời. Cơ thể Trương Chi hòa tan vào lòng đất, nhưng trái tim của chàng biến thành một khối ngọc. Trái tim ngọc ấp ủ tuyệt vọng của Trương Chi. Một ngày, người ta tìm khối ngọc và dỡ trái tim ngọc vào một cái ly và đưa đến quan và Mỹ Nương. Mỹ Nương nghĩ ly ngọc rất đẹp. Nàng nhìn trong ly và thấy nhạc sĩ trong thuyền và chơi sáo. Mỹ Nương khóc khi nhớ đến nhạc sĩ. Một giọt nước của nàng rơi xuống ly và ly vỡ tan ra từng miếng. Món nợ đã được trả xong, còn sông tiếp tục chảy.